Xin chào các bạn và chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Và mình là Bacon đây. Mấy hôm trước thì mình có làm về một cái video về tiêu điểm nhân vật Furina. Và trong cái video đấy thì mình cũng đã giới thiệu qua về một số những cái đội hình dành cho nhân vật này rồi. Thế nhưng mà mình thấy là nhiều anh em vẫn còn đang khá là phân vân giữa cái việc là lựa chọn nhân vật Furina với những cái đội hình sao cho nó phù hợp cũng như là nó hiệu quả, đặc biệt là với những cái bạn đang có cung mệnh thấp ở tầm C0. Thì trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ làm tiếp tục về nhân vật Furina và mình sẽ đi vào cái phần chi tiết hơn của nhân vật này, đó là việc sắp xếp đội hình. Và trong video ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho anh em đó là 10 đội hình kết hợp rất là tốt với Furina. Có thể là các bạn sẽ có những nhân vật Furina ở cung mệnh cao như C1, C2. Thế nhưng mà nếu như các bạn đang chỉ có C0 thì đây cũng sẽ là những cái đội hình mà Furina có thể kết hợp cực kỳ tốt với các nhân vật đó. Nói về nhân vật mà có thể đi cùng với Furina thì như mình có nói ở trong cái video về tiêu điểm nhân vật rồi, đó là bản chất Furina các bạn có thể kết hợp được tương đối nhiều với các nhân vật DPS. Thế cho nên là trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ không thể nào liệt kê được hết tất cả được những cái đội hình của nhân vật Furina. Cho nên là nếu như các bạn mà sau khi xem xong video này các bạn thấy là còn bị thiếu những cái đội hình nào nữa thì anh em có thể là comment xuống bên dưới phần bình luận để cho mình cũng như là những anh em viewer khác biết nhé. Ok, bây giờ thì mình không phải là mất thời gian của anh em nữa, chúng ta sẽ đi vào ngay đến cái nội dung chính của video thôi. Nói đến nhân vật Furina thì chúng ta sẽ nghĩ ngay đến cái việc kết hợp cùng với các nhân vật Fontaine, bởi vì đây là các cái nhân vật mà có cái khả năng cơ chế tương tác rất tốt với cái điểm náo nhiệt của nhân vật Furina, khi mà các nhân vật ở bên Fontaine thì có cái cơ chế tăng giảm HP. Và ở thời điểm hiện tại thì chúng ta đang có hai nhân vật Fontaine tương tác rất tốt với nhân vật Furina, đó chính là Neuvillette và Wildly. Ngoài ra thì các bạn có thể sử dụng kèm với Lele, thế nhưng mà Lele thì do nó đang bị gắn với một cái đội hình 3 nguyên tố hỏa rồi, cho nên là việc đưa thêm nhân vật Furina vào thì tương đối là hạn chế. Cho nên là trong cái phần video ngày hôm nay thì mình sẽ chỉ tập trung vào hai nhân vật, đó chính là Neuvillette và Wildly mà thôi. Ok, chúng ta sẽ đến với cái nhân vật đầu tiên, đó là Neuvillette. Về cái việc kết hợp giữa đội hình giữa Neuvillette và Furina thì đây là một cái combo kết hợp cực kỳ tốt, khi mà bản thân hai nhân vật này là hai nhân vật hệ thủy và nó sẽ tương tác với nhau thông qua cái việc là có cộng hưởng hai thủy và nó cho các bạn rất là nhiều HP, và từ đó thì cả hai nhân vật này đều sẽ có khả năng gia tăng sát thương cũng như là có cái khả năng bổ trợ hiệu quả nạp cho lẫn nhau, bởi vì đây là hai nhân vật cùng nguyên tố. Khi mà các bạn kết hợp Neuvillette cùng với Furina thì hai slot còn lại các bạn có rất là nhiều những cái hướng mở ra để các bạn có thể chọn. Thì trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho anh em một số những combo theo như mình thấy là tương tác rất tốt nếu như các bạn sử dụng, đó là Furina C0 và cũng có thể là Furina C1 hoặc là C2 nữa. Với cách kết hợp đầu tiên thì các bạn có thể sử dụng Neuvillette với các cái nhân vật mà trước đây chúng ta hay sử dụng đi cùng với anh chàng này, đó chính là Kazuha và Zhongli. Với cái đội hình này thì chỉ có một cái điểm trừ duy nhất, đó chính là Zhongli và Kazuha thì nó không phải là nhân vật có khả năng hồi phục. Thế cho nên là nhân vật Furina khi mà sử dụng chiêu kỹ năng nguyên tố và nó rút máu của các nhân vật ở trong đội hình ấy thì Kazuha và Zhongli nó sẽ bị mất máu tương đối là nhiều. Cho nên là nếu như các bạn muốn gia tăng cái stack của điểm náo nhiệt của Furina thì chủ yếu các bạn sẽ gia tăng bằng việc là Neuvillette của anh em sẽ tự gia tăng hoặc là giảm HP đi thôi. Cho nên là với cái đội hình như thế này thì đẹp nhất sẽ là việc mà các bạn có Furina ở cung mệnh 1 hoặc là cung mệnh 2. Nếu như các bạn ở C0 thì các bạn vẫn hoàn toàn có thể sử dụng được, chỉ có điều là cái stack nó lên chậm hơn một chút. Nếu như các bạn muốn đẩy cao cái stack điểm náo nhiệt của nhân vật Furina nó lên nhanh hơn thì có một số những sự lựa chọn liên quan đến hồi phục mà các bạn có thể cân nhắc lựa chọn. Đó chính là các bạn sử dụng thay nhân vật Kazuha bằng ở đây đó chính là cô nàng Jin. Đây là một nhân vật mà tương đối tốt với cái khả năng hồi phục và thậm chí là hồi phục rất là nhiều, giúp cho Furina có khả năng gia tăng stack cực kỳ nhanh. Và cái nhân vật còn lại thì các bạn sẽ lựa chọn một cái nhân vật mang cái thiên hướng sub DPS và cũng như là tạo ra cái phản ứng đối với lại Neuvillette để lấy cái thiên phú cho nhân vật này. Thì các nhân vật đấy thì các bạn có thể sử dụng như là Fischl hoặc là Beidou, thì cái này thì tùy các bạn. Mình nghĩ là nếu như các bạn đã sử dụng Jin, một nhân vật hồi máu rồi, thì slot cuối thì nên là một slot gia tăng sát thương để có thêm cái nguồn sát thương phụ cho nhân vật Neuvillette, bởi vì bản thân nhân vật Furina là một nhân vật có khả năng boost sát thương cho toàn bộ đội hình. Thế cho nên là không chỉ Neuvillette các bạn được tăng đam thì bản thân các nhân vật mà chúng ta phụ đam ở cái slot cuối cùng ấy nó cũng sẽ được gia tăng sát thương, như ở đây là Fischl hoặc là Beidou. Ngoài ra thì có một số những sự lựa chọn khác các bạn có thể cân nhắc sử dụng, cái này thì tùy vào cái đội hình của các bạn. Về slot hồi máu thì nếu như các bạn không có nhân vật Jin thì Saju cũng sẽ là một sự lựa chọn với cái vai trò hồi máu hệ phong, bởi vì có cái khả năng đó là mặc bộ báu hình màu xanh và giảm kháng. Đấy là trường hợp đầu tiên, đó là các bạn sử dụng hệ phong là giảm kháng. Nếu như các bạn vẫn muốn sử dụng Kazuha đi cùng với lại Neuvillette thì mình nghĩ là các bạn có thể thay thế các cái slot ở cuối cùng sẽ là slot hồi máu. Và slot cuối cùng hồi máu ở đây thì mình thấy là có một số những slot tương đối là tốt. Các bạn có thể sử dụng như là Baizu, hoặc là các bạn có thể sử dụng như là Zhao Yao, hoặc là thậm chí là các bạn có thể sử dụng cái nhân vật mà mới ở trong cái phiên bản này, đó là Charlotte. Đây là những cái nhân vật mà nó vừa có khả năng hồi máu rất tốt và đồng thời thì nó có khả năng tương thích với lại nhân vật Neuvillette để lấy cái stack đến từ thiên phú của anh chàng này, giúp cho nhân vật Neuvillette các bạn có thể gây sát thương nhiều hơn. Còn tất nhiên là trong cái đội hình này thì Neuvillette C1 sẽ đang là tối ưu nhất.
Thế còn nếu như các bạn ở C0 thì mình nghĩ là cũng không hoàn toàn là không sử dụng được, các bạn vẫn có thể là sử dụng tốt, chỉ có điều là do Neuvillette đã bị thọt đi một stack cho nên là Furina sẽ cần cái khả năng boost tốt hơn, tức là lúc đấy thì Furina của các bạn có thể là sẽ cần C1 hoặc C2, hoặc là các bạn phải làm sao để cái stack của điểm náo nhiệt nó lên thật là nhanh để giúp cho nhân vật Neuvillette ở trong cái com này nó được tối ưu nếu như các bạn đang sử dụng đó là Neuvillette C0. Thế còn nếu như các bạn đang là C1 thì thực sự rất là thoải mái rồi. Thì đây chính là những cái sự kết hợp với nhân vật Neuvillette khi mà đi cùng với Furina. Cái slot hồi máu thì các bạn có thể lựa chọn tùy vào cái tình huống, như là các bạn lựa chọn hồi máu phong hoặc là cái slot hồi máu còn lại, hoặc là nếu như các bạn là một người chơi mà có đầy đủ những cái cung mệnh của Furina cũng như là các bạn tự tin vào khả năng vận hành của mình thì các bạn có thể sử dụng cái đội hình như mình có nói lúc đầu, đó là với Kazuha và Zhongli, một cái đội hình gần như nó là all-in về mặt sát thương. Đội hình thứ hai mà mình sẽ giới thiệu cho anh em ngày hôm nay đó chính là cái nhân vật Fontaine còn lại mà mình có nói lúc đầu ở video, đó chính là anh chàng Violet Lee. Thì với Violet Lee thì khi mà kết hợp với Furina thì nó cũng tạo ra một hiệu quả tương đối tốt, khi mà bản thân nhân vật Violet Lee thì vẫn có cái cơ chế đó là tăng hoặc giảm HP thông qua cái việc đốt HP từ chiêu E cũng như là hồi máu lại đến từ các đòn trọng kích. Thì khi mà các bạn kết hợp Furina cùng với Violet Lee thì hai slot còn lại các bạn có thể kết hợp, đó chính là Kazuha và cộng với một nhân vật hồi máu ở đây đó là Charlotte. Với cái form này thì các bạn sẽ chuyển thành một cái form đóng băng, và Charlotte trong cái tình huống này sẽ đóng cái vai trò đó là hồi phục cho toàn bộ đội hình, thì từ đấy làm gia tăng cái điểm stack của điểm náo nhiệt lên, và Violet Lee các bạn sẽ nhận được nhiều stack hơn cũng như là sát thương của nhân vật này nó sẽ gia tăng thêm. Ngoài ra thì nếu như các bạn sử dụng Jin làm nhân vật hồi máu thay cho Kazuha, tức là giống với anh Long ở trong cái đội hình ở phía trên, là các bạn sử dụng ở đây đó là cô nàng Jin, thì cái slot băng ở đây thì các bạn có thể thay thế bằng đó là slot của Senhi nếu như các bạn có cái nhân vật này, và cũng như là thậm chí là các bạn có cung mệnh cao của Senhi thì các bạn có thể thay thế slot của Senhi vào đây để boost cho Violet Lee với khả năng gây sát thương tốt hơn. Thế còn hồi máu thì chúng ta đã có Jin ở đây rồi. Thì đấy là những cái sự lựa chọn với cái nhân vật Violet Lee mà mình nghĩ là sử dụng tốt với lại Furina. Với hai nhân vật mình vừa kể ở trên đó là nhân vật ở B Fontaine thì nó sẽ có cơ chế tăng giảm HP, từ đấy làm gia tăng cái stack của điểm náo nhiệt lên rất nhanh. Thế nhưng nếu như các bạn đang muốn kết hợp Furina với các đội hình cũ thì chúng ta có một số những cái đội hình theo như mình thấy cũng rất là ngon, cũng như là các bạn có thể tận dụng được tối đa cái thiên phú của nhân vật Furina ở thời điểm hiện tại. Đầu tiên thì có thể kể đến đó chính là anh chàng tiên nhân Xiao. Xiao thì là một nhân vật anh em biết rồi, có cơ chế là tự giảm HP của bản thân khi mà sử dụng chiêu kỹ năng nộ, và cái điều này là gần như hoàn toàn phù hợp với Furina. Cho nên là Xiao sẽ là một cái slot tiếp theo ở trong cái video ngày hôm nay mà mình muốn giới thiệu cho anh em. Cái đội hình của Xiao sẽ bao gồm Xiao, Furina, Bennett cùng với đấy là Farozen. Khi mà cái đội hình này nó đáp ứng được đầy đủ những nguồn boost dành cho nhân vật Xiao, bao gồm việc gia tăng sát thương từ Furina, boost tấn công cũng như là hồi máu từ Bennett, gia tăng khả năng sát thương phong đến từ nhân vật Farozen, thì đây là một combo cực kỳ tốt khi mà nhân vật Xiao của các bạn sẽ nhận được đầy đủ những nguồn boost sát thương. Nên đây là một cái đội hình mà các bạn có thể coi như là vận hành cực kỳ tốt nếu như các bạn là một người chơi đam mê với anh chàng tiên nhân Xiao, thì rõ ràng là việc đưa thêm nhân vật Furina ở trong cái đội hình này là một sự kết hợp gần như là hoàn toàn là hợp lý. Đội hình tiếp theo mà mình sẽ giới thiệu cho anh em trong cái video ngày hôm nay bên cạnh anh chàng Xiao thì đó chính là đội hình mà có sự kết hợp giữa Hu Tao, Furina, Zelan và Jin. Đây là một cái đội hình mà mình thấy là tương đối là tốt, mặc dù trong cái đội hình này thì có thể là Hu Tao anh em sẽ bị mất đi cái stack đến từ cái thiên phú của cô nàng này khi mà HP nó sẽ không dưới 50%. Thế nhưng mà về tổng quan thì cái lượng sát thương bồi vào cho cái team này là cực kỳ nhiều, với khả năng gia tăng sát thương đến từ Furina, cộng hưởng hai thủy của Furina và Zelan giúp cho cái HP của nhân vật Hu Tao, Zelan và Furina sẽ được tận dụng một cách tối đa để gia tăng sát thương cho ba nhân vật này. Và cuối cùng thì với cái combo đó là Furina Zelan thì rõ ràng chúng ta thấy rồi, đó là một cái cộng hưởng thủy cực kỳ tốt cho nhân vật Hu Tao khi mà cả ba nhân vật này đều có sát thương. Với cái nhân vật cuối cùng thì ở đây thì mình nghĩ là anh em nên lựa chọn đó là Jin hoặc Saju, đơn giản là bởi vì đây là nhân vật hệ phong và có thể mặc cái bộ đó là bóng hình màu xanh. Thì trong cái đội hình này thì Jin hay là Saju thì thay vì cái việc đó là giảm kháng hỏa thì các nhân vật này có thể sử dụng đó là giảm kháng thủy cũng như là để hồi máu, bởi vì Furina và Zelan thì cũng là hai cái nhân vật mà có thể carry một cái lượng sát thương tương đối lớn ở trong cái đội hình này. Nếu như các bạn build một cái lượng chỉ số cũng như là thiên phú đầy đủ thì hai nhân vật này là hoàn toàn có thể có sát thương. Thì đây chính là cái đội hình tiếp theo mà mình muốn giới thiệu cho anh em ngày hôm nay, với Hu Tao, Furina, Zelan cùng với đấy là Jin. Thì đây đều là những sự lựa chọn mà mình thấy là các bạn có thể cân nhắc. Nếu như các bạn không muốn sử dụng các nhân vật hồi máu là Jin thì các bạn có thể sử dụng một số nhân vật hồi máu khác, ví dụ như là Yao Yao hay là Baiju thì đều được. Thế nhưng mà mình nghĩ là các nhân vật hệ phong như Jin và Saju thì nó sẽ có lợi thế hơn. Ngoài ra thì nếu như trong trường hợp này mà Furina của các bạn có cầm được cái cây chìa khóa Kainisut thì nó cũng là một nguồn boost rất là tốt cho Hu Tao khi mà nó gia tăng thêm cái chỉ số tinh thông cho nhân vật này. Thì đây cũng là một cái mà anh em có thể là cân nhắc. Hay là thậm chí là Jin ở trong cái đội hình này thì các bạn có thể cầm cái cây chấn của Kazuha giúp gia tăng thêm cái sát thương của đòn tấn công thường và trọng kích ấy. Thì lúc này Hu Tao của anh em cũng được gia tăng thêm một lượng sát thương tương đối là đáng kể. Thì đây chính là cái đội hình tiếp theo mà mình muốn giới thiệu cho anh em trong cái video ngày hôm nay, đó là cái đội hình Hu Tao, Furina, Zelan và Jin. Đội hình thứ 5 mà mình sẽ giới thiệu anh em trong cái video ngày hôm nay đó chính là cái đội hình của cô nàng Eula. Eula là một nhân vật mà chúng ta thấy là trong cái khoảng thời gian gần đây thì không được sử dụng quá nhiều.
do một số những cái hạn chế về việc sát thương vật lý cũng như là nhân vật trọng kiếm. Thế nhưng mà khi mà chúng ta có nhân vật Furina ở đây thì Eula cũng được gia tăng một lượng sát thương tương đối là đáng kể, khi mà chúng ta có thể kết hợp Furina với Eula để gia tăng sát thương không chỉ là chiêu kỹ năng nộ của nhân vật này mà các cái đòn đánh tay cũng như là chiêu kỹ năng nguyên tố E đều được gia tăng sát thương do cơ chế gia tăng sát thương đến từ cái điểm náo nhiệt của Furina. Và với cái đội hình này thì có một cái lưu ý, đó là các bạn sẽ phải sử dụng một nhân vật hồi máu tương đối mạnh, đó chính là anh chàng Mika. Mika thì là một nhân vật búp rất mạnh cho các nhân vật sát thương vật lý, nhưng đồng thời thì Mika cũng có một cái khả năng đó là hồi phục cho toàn bộ đội hình. Thì cái điều này là gần như hoàn toàn phù hợp với nhân vật Furina khi mà các bạn kết hợp cái combo đó là Eula, Furina cùng với Mika vào với nhau. Thế còn slot còn lại thì chúng ta sẽ ưu tiên một số slot hệ lôi, thì các bạn có thể sử dụng ở đây đó là lôi thần, hoặc là các bạn có thể sử dụng đó là Shinobu Kuki nếu như các bạn là một người chơi F2P không có sở hữu các nhân vật 5 sao. Thì mình nghĩ đây là cái combo cực kỳ tốt, cũng như nó đảm bảo cho cái việc là Eula của anh em được gia tăng thêm một lượng sát thương tương đối là đáng kể. Chỉ có điều là anh em lưu ý là nếu như sử dụng hồi máu thì nó lên là nhân vật Mika, chứ nếu như các bạn sử dụng các nhân vật khác hệ băng như kiểu Rosa các thứ ấy thì cái đội hình này nó sẽ hơi bị toang một chút. Lưu ý là cần phải có Mika, nhưng đây cũng là một cái đội hình theo như mình thấy là một sự nâng cấp tương đối đáng kể với nhân vật Eula, khi mà trước đây thì chúng ta sẽ bị phụ thuộc vào Eula cùng với nhân vật Ben, tức là chúng ta sẽ bị phụ thuộc vào việc đó là vị trí đứng, cũng như là nếu như anh em nào mà đang sở hữu ở đây đó là Ben SC6 thì Eula nó sẽ bị bóp rất nhiều vào các cái đòn đánh tay khi mà nó thành sát thương hỏa, nó không phải là sát thương vật lý nữa. Thì với cái việc mà có nhân vật Furina ở đây thì cái team Eula ở thời điểm hiện tại mình thấy cũng là một cái team rất là mạnh, và các bạn có thể hướng tới cái việc là sử dụng cô nàng này. Đội hình thứ 6 ở trong cái video ngày hôm nay mà mình giới thiệu cho anh em đó chính là cái đội hình mono thủy, khi mà các bạn kết hợp giữa các nhân vật đó là Kokomi, Furina, Zelan và Kazuha. Ở trong cái đội hình này chúng ta có một nhân vật có khả năng hồi phục cho toàn bộ team ở trong cái quá trình on field, đó chính là cô nàng Kokomi. Và khi mà các bạn sử dụng cái đội hình này thì nhân vật on field nó sẽ chính là cô nàng Kokomi này, với cái khả năng mà hồi máu cho toàn bộ đội hình thì nó gần như là hoàn toàn phù hợp với nhân vật Furina. Cũng như là trong cái đội hình này chúng ta chỉ bao gồm đó là nguyên tố thủy mà thôi, thì lúc này Kazuha các bạn hoàn toàn có thể khuếch tán thủy để gia tăng sát thương cho cả ba nhân vật. Mặc dù là Kokomi chúng ta không có khả năng đó là bạo kích khi mà cái tỷ lệ bạo kích của nhân vật này bị giảm xuống rất là sâu, thế nhưng mà với các nguồn boost từ Furina và Zelan thì hoàn toàn có thể đẩy được một lượng sát thương của Kokomi lên tương đối là lớn. Và cái đội hình này chúng ta có rất là nhiều nguồn sát thương đến từ Furina, Zelan cũng như là từ Kokomi, bởi vì đây đều là các nhân vật mà chơi theo cái phương hướng đó là HP, nên là cái việc mà cộng hưởng hai thủy nó gia tăng rất nhiều. Cùng với đấy là chúng ta có anh chàng Kazuha, có thể anh em hay nói hơi vui vui đó chính là phong thần ở đây rồi, thì cái khả năng giảm kháng cũng như là boost sát thương nguyên tố thủy lên thì nó sẽ làm cho cái đội hình này có một lượng sát thương tương đối là mạnh. Bên cạnh cái đội hình mono thủy của Kokomi thì mình sẽ giới thiệu cho anh em một cái đội hình mono thủy khác, thế nhưng mà nhân vật đứng sân ở đây nó không phải là Kokomi nữa mà nó chính là Ayato. Cái điểm khác biệt giữa Ayato và Kokomi đó chính là Ayato thì không có khả năng trị liệu cho toàn bộ đội hình, thế cho nên là khi mà các bạn sử dụng cái đội hình này thì cái nhân vật hồi máu hệ phong chúng ta sẽ thay thế Kazuha bằng Jin, hoặc là nếu như các bạn không có Jin thì các bạn có sử dụng đó là Sazu, một nhân vật hệ phong khác cũng có khả năng hồi máu. Thì với nhân vật hệ phong thì chắc chắn là các bạn sẽ cầm đó là bóng hình màu xanh rồi. Và với cái đội hình này thì Ayato không có khả năng hồi phục, thế nhưng mà với sự bổ sung đến từ Jin thì cái khả năng hồi phục của các bạn gần như hoàn toàn là có. Thế còn Furina và Zelan thì sẽ là hai nhân vật gần như là cố định ở trong cái đội hình này. Nếu như các bạn đã có thắc mắc là liệu thay Sinh Q vào đây thì có được hay không, thì câu trả lời ở đây đó là các bạn có thể thay được. Thế nhưng mà mình nghĩ là Zelan đi vào đây nó sẽ hợp lý hơn, tại vì Zelan thì nó sẽ tương tác rất tốt với cái chỉ số đó là gia tăng HP. Khi mà các bạn có cộng hưởng hai thủy ở đây thì Zelan nó sẽ là một cái sự lựa chọn theo như mình thấy là nó ok hơn so với lại Sinh. Thế còn nếu như các bạn không có Zelan thì các bạn sử dụng Sinh Q thì cũng là ok nhé, không có vấn đề gì hết. Đây là cái đội hình tiếp theo mà mình sẽ giới thiệu anh em trong cái video ngày hôm nay. Nó không khác quá nhiều so với đội hình của Kokomi, chỉ khác là chúng ta sẽ phải đưa một cái slot hồi phục vào trong cái đội hình này, và đó chính là cô nàng Jin thay cho slot là Kazuha mà thôi. Đội hình thứ 8 mà mình sẽ giới thiệu anh em trong cái video ngày hôm nay đó chính là cái đội hình khi mà các bạn kết hợp cùng với cái đội hình đó là Hyper Bloom. Thì trong cái đội hình này thì các bạn có thể sử dụng đó chính là anh Hai Thâm, Furina, Nahida cùng với đấy là Kuki Shinobu. Ngoài cái nhân vật anh Hai Thâm ở đây thì các bạn có thể thay thế bằng một số những cái slot khác, ví dụ như là Shino cũng là một sự lựa chọn mình thấy là tương đối là ổn, bởi vì thực ra Shino với Hải thì nó sẽ tương đương nhau, chỉ khác ở chỗ là Hải thì nó là nhân vật hệ thảo, và anh em biết rồi, về ngưỡng sát thương thì Hải nó đang coi như là vượt trội hơn so với nhân vật Shino. Thì mình trong cái video này thì mình sẽ giới thiệu cho anh em đối với cái đội hình đó là của anh Hai Thâm. Thì với cái đội hình này thì nó chỉ có một cái nhược điểm duy nhất, đó chính là Furina là một nhân vật có khả năng cấp thủy không thực sự quá mạnh, thế cho nên là cái hạt nó sẽ drop ra không nhiều. Thế nên là với cái đội hình này thì mình nghĩ là tốt nhất là Furina của anh em nên sở hữu các cung mệnh như là từ 1 cho tới 2, thì đấy là những cái cung mệnh mà nó giúp cho anh Hai Thâm của anh em đạt được ngưỡng sức mạnh nó nhanh hơn cũng như là nó lớn hơn. Thế còn ngoài ra thì chúng ta đưa một cái slot hồi máu vào đây
thì đó chính là Kuki Shinobu. Shinobu thì khi mà chúng ta sử dụng E thì bản thân nhân vật này cũng mất đi một lượng HP, tức là lúc đấy thì nó sẽ gia tăng được cái stack đến từ cái kỹ năng nộ của nhân vật Furina, cũng như là trong cái quá trình mà vận hành thì Kuki sẽ có khả năng hồi máu cho nhân vật đứng sân, và cụ thể ở đây đó chính là anh Hai Thâm. Thì nếu như trong quá trình mà các bạn đánh nhau với lại những con boss hoặc là con quái mà nó gây sát thương lên người các bạn ấy, thì các bạn mất máu đi, sau đó là các bạn được hồi phục lên đến từ Kuki, thì nó cũng là một cái cách để các bạn có thể gia tăng được cái stack điểm náo nhiệt đến từ nhân vật Furina. Thế còn nếu như các bạn không có nhân vật Nahida thì một số những cái nhân vật mà có cái khả năng hồi máu mà mình nghĩ là anh em có thể sử dụng được, ví dụ như là Baizu hay là các bạn có thể sử dụng như là Yao Yao, thì cũng đều là những slot mà các bạn có thể cân nhắc để lựa chọn. Nhưng mà cá nhân mình thì mình thích là sử dụng nhân vật Nahida hơn, nên đây là một cái đội hình theo như mình thấy cũng rất là ổn. Nếu như trong quá trình mà nhân vật Sinh, Quill hay là Zelan các bạn đang phải đi với cái đội hình khác thì rõ ràng là anh Hai Thâm kết hợp cùng với Furina thì sẽ là một sự lựa chọn gần như là tốt. Nếu như Furina các bạn có cung mệnh 1 hoặc cung mệnh 2 thì thậm chí là cái đội hình này còn thực sự rất là mạnh, hay là có thể coi là quá là mạnh, và nó còn mạnh hơn so với cái đội hình mà các bạn đang sử dụng, ví dụ như Sinh hay là Zelan trước đây khi mà đi cùng với anh Hải nữa cơ. Cái đội hình tiếp theo mà mình sẽ giới thiệu anh em trong cái video ngày hôm nay đó là cái đội hình kết hợp giữa Noel, Furina, Zelan và Sinh. Đây là cái đội hình mà chúng ta có thêm một cái slot nham ở trong cái đội hình, và đó chính là con nàng Noel. Noel thì vừa có cái khả năng hồi phục cho bản thân cũng như là hồi phục cho toàn bộ đội hình với cái combo của mình, cho nên đây là một combo cực kỳ là phù hợp với nhân vật Furina. Với cơ chế là rút HP của toàn bộ đội hình thì Noel lại có khả năng đó là hồi HP cho toàn bộ đội hình luôn, tức là nó sẽ lấy cái điểm stack đến từ cái điểm náo nhiệt nhanh hơn, và cũng như là gia tăng sát thương của toàn bộ đội hình nó sẽ được nhanh hơn và cũng như là được nhiều hơn, nên đây là một combo hoàn toàn là phù hợp. Và bản thân nhân vật Noel nếu như trong cái đội hình này thì các bạn hoàn toàn có thể mặc được những cái bộ như là phiến đá lâu đời, và các bạn nhặt cái tinh thủy và từ đấy gia tăng sát thương thủy của Furina và Zelan, hay là thậm chí là cả với Sinh nếu như các bạn đi cùng với anh chàng này nữa. Thì đây là một cái đội hình theo như mình đánh giá là cũng rất là hay, và cũng như là thực sự là đáng để anh em có thể trải nghiệm. Ngoài ra thì nếu như các bạn không muốn sử dụng 3 nhân vật hệ thủy thì các bạn có thể thay thế slot của Sinh bằng một nhân vật hệ nham, ví dụ như là Zhongli, hoặc là các bạn có thể thay thế bằng Abedo, thì nó sẽ tạo ra một cái cộng hưởng hai nham tương đối là tốt với Noel, và cũng như là tạo thêm cái khả năng sạc một chút cho nhân vật này. Với hai nham thì các bạn vẫn là gia tăng thêm sát thương gây ra, cho nên là Furina và Zelan thì các bạn vẫn hoàn toàn có thể được gia tăng sát thương nếu như các bạn đi theo combo này. Thì cái sự lựa chọn cuối cùng thì nó sẽ tùy vào việc là các bạn lựa chọn đó là một nhân vật hệ nham nữa, hoặc là các bạn lựa chọn thêm đó là Sinh Quill. Nếu như các bạn muốn đưa nhân vật hệ phong vào đây thì thực ra là mình cũng không khuyến khích lắm, tại vì phong thì nó không tương tác với nhân vật Noel, đó là cái việc mà nó không có giảm kháng nham mà nó chỉ có đơn giản là giảm kháng thủy mà thôi. Thì mình nghĩ là thay vì cái việc là giảm kháng thủy ở đây ấy thì các bạn hoàn toàn có thể đưa một nhân vật mang cái thiên hướng sát thương khác vào trong cái đội hình này. Tại vì với Furina thì với cái chiêu kỹ năng nộ thì nó sẽ boost sát thương cho toàn bộ đội hình, mà Kazuha thì cơ bản đây là một nhân vật không có quá nhiều sát thương, nó chỉ có trách nhiệm đó là khuếch tán mà thôi. Thì cái việc mà đưa thêm một nhân vật có khả năng gây sát thương vào trong cái đội hình này ấy, thì mình nghĩ nó cũng rất là tốt và nó ok hơn so với việc đó là cầm anh chàng đó là Kazuha. Chúng ta sẽ giải phóng được cho nhân vật này đi với những cái đội hình khác mà nó cần hơn. Thì đấy chính là cái đội hình tiếp theo mà mình sẽ giới thiệu anh em trong cái video ngày hôm nay, đó là cái đội hình Noel kết hợp cùng với đấy là Furina, Zelan và Sinh, hoặc là các bạn có thể thay Sinh bằng nhân vật hệ nham khác như là Zhongli hay là Abedo. Và cái đội hình cuối cùng ở trong cái video ngày hôm nay thì không là gì khác chính là cái đội hình Furina bốc hơi. Đây là cái đội hình mà các bạn sẽ đi với những cái form bốc hơi bình thường mà các bạn vẫn hay sử dụng với các nhân vật khác như là Bennett, Xiangling, Kazuha, hay là các bạn có thể thay thế Xiangling bằng cái nhân vật Nahida nếu như anh em muốn. Thì đây là một đội hình sẽ cho phép nhân vật Furina có khả năng vếp. Và cái việc mà sát thương kỹ năng nguyên tố E của nhân vật Furina là cái nguồn sát thương tương đối là lớn, thì cái việc mà các bạn có thể là sử dụng nhân vật này để vếp là một cái chuyện mà mình thấy là cũng rất là ok, không có gì để bàn cãi cả. Nếu như các bạn thực sự là đam mê về cái việc là build sát thương nhân vật Furina thì cái khả năng vếp của nhân vật này thì cũng là một cái mà các bạn có thể nên cân nhắc. Và bởi vì là các nhân vật như là Bennett, Xiangling hay Kazuha hay thậm chí là Nahida thì đều là những nhân vật mà có lẽ là anh em đã có sẵn và cũng như là build sẵn rồi, thì cái việc là mang ra trải nghiệm thì mình nghĩ là nó cũng hoàn toàn tốt, không có vấn đề gì cả. Ok, và trên đây đó là 10 đội hình mà mình nghĩ là anh em có thể sử dụng tốt với nhân vật Furina. Kể cả nhân vật này các bạn đang ở cung mệnh 0 hay là các bạn ở cung mệnh 1 và 2 thì đây đều là những cái đội hình mà các bạn có thể vận hành tốt với cái nhân vật thủy thần Furina này. Tất nhiên là ở trong cái video về tiêu điểm nhân vật Furina cũng như là ở phần đầu của video này thì mình cũng đã nói rằng đó là nhân vật Furina thì có khả năng kết hợp được với rất nhiều đội hình. Thế cho nên là ở trong cái video này thì mình không thể nào mình kể hết được toàn bộ những cái đội hình mà các bạn có thể sử dụng cùng với nhân vật Furina. Thế nên là nếu như các bạn là người xem và các bạn biết được những cái đội hình nào mà nó khác với những cái đội hình mình kể trên ở đây thì anh em có thể comment xuống bên dưới phần bình luận để cho mình cũng như là những cái người anh em viewer khác biết nhá. Còn ok, như thường lệ, nếu như anh em thấy video này hay và bổ ích thì hãy để lại cho mình một like. Và nếu như đây là lần đầu anh em đến với kênh của mình thì đừng quên ấn vào nút đăng ký cũng như là ấn vào nút chuông thông báo để theo dõi thêm nhiều video của mình nhé. Cảm ơn anh em rất là nhiều và hẹn gặp lại anh em trong các số video tiếp theo. Bye bye.